Em xin mời chị Mỹ Châu Trần lên sân khấu. Bài Áo Mới Cà Mau ha. Nhờ mời cả nhà cùng thưởng thức. Em thấy thật quần anh mặc quần còn trên đường lai không vậy? Ngày chi đường xa không tới, về để nói với nhau mấy lời. Xuồng ghé ngày đêm không ngớt người ta mau. Dễ thương vô cùng. Lá chàm rơi trên đường vào xóm nhỏ, lòng bâng khuâng khi trở lại quê nhà. Vừa tới đầu làng đã nghe xót xót tiếng già chưa, về tới năm căn sau những trận mưa chiều. Suối mai chiều sông mông đọc, đêm trắng kịp tới chợ Cà Mau. Tiếm ngô đâm dưới đợi trời mau sáng, giữa lúc canh khuya nghe gió nguyện hương tràn. Xuồng con từ từ cập bến, nhìn dáng dịu hiền của cô gái Cà Mau. Dẫn dạo hoàng gái ngược đường lên dốc đá, đôi má ẩn hồng dâng nhớ nụ cười. Về cái nước tầm dưới nghe ru câu ai hời. Chừng nào về năm căn nhớ nhau qua lại cũng gần. Một lần về U Minh nghe mũi Cà
chà xem trước dòng kinh có đôi trắng bóng chàm điểm chân, nghe tiếng mùi gió ve tôi bỗng nhớ đến người em gái nhỏ đêm cà mau gió nguyện khói hương rừng. Vọng lại tiếng tơ đồng, những lời ca có đôi lời thương tiếng nhớ, mà những cũng bớt bóng trầm là nghe nắng tình sâu. Con đường tiếng lý dù ngàn trùng xa, mảnh đất hiền hòa cà mau, đường đi không khó mà chỉ có con sông dẫn đoàn. Em đứng mình nên một hướng, cà mau mặt bằng tim mau mới về, cà mau là thấy thương em rồi. Còn em thì lớn khôn rồi, thêm đẹp thêm xinh, khi em cầm tay lái một mình trên sông nước. Sông em nhộm nắng thu vàng, phảng phất hương chạm trên kia yêu Cà Mau. Em cảm ơn chị Mỹ Châu Trần nha. Hay quá chị yêu. Em dành cả chị hết mấy câu. Cảm ơn các nhà yêu đức ca cả vũ cho hai chị em.